Người đàn ông đầu dê từ từ giơ tay lên, đặt lên gáy của thanh niên. Chỉ nghe một tiếng bịch nặng nề, người đàn ông đầu dê đã đập mạnh đầu thanh niên xuống mặt bàn. Thứ màu hồng trắng như màu vé đổ ra, trong chốc lát lan rộng trên mặt bàn, máu bắn tung tóe lên mặt mỗi người. Đầu của thanh niên này đã bị đập nát trên mặt bàn. Tiếng hét của người phụ nữ dừng lại, dòng suy nghĩ của mọi người cũng đột ngột đứt quãng. Mấy người đàn ông vừa rồi còn đang la hét chửi bới giờ cũng im bặt. Giờ đây không còn là vấn đề vi phạm pháp luật nữa, kẻ quái dị trước mắt này thật sự sẽ giết người. Sau hơn một phút im lặng, đầu dê mới khẽ gật đầu. Rất tốt, 9 vị, xem ra các ngươi đều đã yên tĩnh lại rồi. Mọi người biến sắc, nhưng không ai dám mở miệng nói lời nào. Đúng như hắn nói, bây giờ thật sự là 9 vị. Tề Hạ run rẩy đưa tay, gỡ một vật màu vàng hồng ra khỏi mặt mình. Khối não bị vỡ đó vẫn còn hơi ấm, vẫn còn khẽ đập, nhưng chỉ vài giây sau, nó đã mất đi sự sống như một quả bóng xì hơi. Tiếp theo, xin cho phép ta tự giới thiệu. Đầu dê đưa ngón tay đẫm máu chỉ vào mặt nạ của mình, nói, ta là người dê, còn các ngươi là người tham gia. Mọi người nghe xong ngẩn ra, rồi có chút khó hiểu, người dê, người tham gia. Bây giờ tập hợp các ngươi lại đây là để tham gia một trò chơi, cuối cùng tạo ra một thần. Đầu dê nói với giọng điệu bình thản. Hai câu nói liên tiếp này lại khiến mọi người cau mày. Sau vài phút tiếp xúc, mọi người đã đại khái hiểu rằng người đàn ông trước mắt là một kẻ điên, nhưng kẻ điên này lại nói rằng mình muốn tạo ra một thần. Người đàn ông vạm vỡ tiếp tục hỏi, ngươi muốn chúng ta đến đây tham gia gì? Ta đã nói rồi, chỉ là một trò chơi thôi. Đầu dê không chút do dự trả lời, nếu thắng, một trong số các ngươi sẽ trở thành thần. Không thắng thì chết. Trong các lựa chọn hắn đưa ra không có con đường sống sót ra ngoài. Hoặc là trở thành thần mà hắn nói, hoặc là chết ở đây như người đàn ông đầu nát bươm kia. Nếu mọi người đã hiểu, vậy thì trò chơi này chính thức bắt đầu. Trò chơi này có tên là kẻ nói dối. Đầu dê từ trong lòng ngực chậm rãi lấy ra một xấp giấy, rồi thờ ơ đi đến bên cạnh mỗi người, đặt xuống một tờ. Sau đó hắn lại lấy ra mấy cây bút chia cho mọi người. Nếu trên lá bài viết kẻ nói dối, thì sẽ trở thành vấn đề mình sống hay người khác sống. 4 cô gái đều hơi run tay, còn sắc mặt của những người đàn ông cũng không tốt. Đây không phải là rút thân phận, mà là sinh tử. Tề Hạ hít sâu một hơi, thờ ơ dùng tay giữ chặt lá bài của mình, rồi đưa đến trước mắt. Nhẹ nhàng lật ra xem. Trên đó rõ ràng viết 3 chữ kẻ nói dối. Tề Hạ thầm đọc đi đọc lại 3 chữ này trong lòng. Sau khi xác nhận thân phận của chính mình, hắn lại không chút động lòng mà úp lá bài xuống. Chỉ một phút trước, hắn cũng từng mơ tưởng đến ý nghĩ tất cả mọi người đều sống sót rời đi. Nhưng bây giờ thì khác rồi. Mặc dù chính mình và 8 người trước mặt không hề quen biết, nhưng lần này, kẻ phải chết chỉ có thể là bọn họ. Tề Hạ mở mắt, nói với mọi người, các vị, ta tên Tề Hạ, người Sơn Đông, là một kẻ lừa đảo chuyên nghiệp. Kẻ lừa đảo. Mọi người có mặt chỉ nghe câu đầu tiên Tề Hạ nói đã đồng loạt kinh ngạc thốt lên, dù sao nhân vật kẻ lừa đảo đã xuất hiện trong câu chuyện của rất nhiều người. Trước khi đến đây, ta đang tìm cách rửa sạch 2 triệu trong tay. Tóm lại là tốn một phen công sức, cuối cùng thu về 1.400.000. Đây đã là cách tiết kiệm nhất mà ta có thể nghĩ ra. Nhưng trên đường cầm tiền về, lại đột nhiên gặp động đất, khi đi đến cửa thì thấy căn nhà của ta không ngừng rung lắc. Cùng lúc ta bước vào phòng, hành lang đổ sập, ta bị đè, mất đi ý thức. Tề Hạ dùng giọng điệu bình thản, vài câu đã kể xong câu chuyện này, mọi người đều cảnh giác nhìn hắn. Hắn biết mình đang làm một việc rất mạo hiểm, nhưng chỉ có như vậy mới có thể kiểm chứng suy nghĩ của mình có đúng hay không. Đầu dê chậm rãi bước tới, nói với mọi người, rất tốt, tất cả mọi người đã kể xong câu chuyện. Tiếp theo là 20 phút thảo luận tự do, sau 20 phút, mỗi người cần viết một cái tên lên tờ giấy trắng trước mặt mình. Quả nhiên, Tề Hạ nhướng mày, quả nhiên có 20 phút. Như vậy thì mọi chuyện đều được giải thích. Mọi người lúc này có chút hoảng loạn, dù sao chỉ còn 20 phút cuối cùng để quyết định sống chết của bọn họ. Tề Hạ không tham gia bất kỳ cuộc thảo luận nào, lặng lẽ nhắm mắt lại. Vô số manh mối xoay quanh trong đầu hắn. Đầu dê nói trong số những người kể chuyện, có và chỉ có một kẻ nói dối. Tề Hạ mở mắt, bây giờ chỉ còn thiếu một thông tin cuối cùng, bài toán này là có thể giải được rồi. Nhưng thông tin đó ở đâu? Đột nhiên, một tia sáng lóe lên trong đầu. Những đường kẻ ngang dọc đan xen trên tường, trên sàn nhà khiến hắn tỉnh táo ngay lập tức.
Hắn lại nhìn đồng hồ trên bàn. Bây giờ đã gần 1 giờ rồi. Thì ra là vậy. Tề Hạ trợn tròn mắt, suýt nữa. Ta rõ ràng là một kẻ lừa đảo, nhưng suýt chút nữa đã bị các ngươi lừa rồi. Này, có thể cho ta thêm một tờ giấy nữa không? Tề Hạ hỏi đầu dê. Đầu dê im lặng hồi lâu, từ trong túi áo vest của mình lại lấy ra một tờ giấy, đưa cho Tề Hạ. Hắn đếm những ô vuông lớn trên tường, tổng cộng là 9 ô, còn ô vuông trên sàn và trần nhà tổng cộng là 16 ô. Nếu không đoán sai. Tề Hạ nhanh chóng viết gì đó, rất lâu sau, hắn mới ngẩng đầu lên, nhìn mọi người. Trong ánh mắt đó mang theo sự sợ hãi, do dự, nghi ngờ và mơ hồ. Tề Hạ không trả lời, chỉ vươn tay cầm lấy thẻ thân phận của mình, sau đó chậm rãi lật ra trước mặt mọi người. Đây là thân phận ta đã rút được. Mọi người nhìn kỹ, 3 chữ kẻ nói dối trên thẻ bài đặc biệt nổi bật. Mọi người đều sững sờ khi nhìn thấy 3 chữ đó. Ta đã rút được lá bài. Kẻ nói dối. Tề Hạ chậm rãi nói, nhưng lá bài này có lật hay không cũng không quan trọng, vì nó vốn dĩ chẳng có ý nghĩa gì. Hắn cầm lá bài lên, tùy tiện ném xuống giữa bàn. Nếu ta không đoán sai, mỗi người trong tay các ngươi đều là lá bài kẻ nói dối. Tề Hạ chỉ vào tờ giấy nháp của mình, nói, cái này không khó. Ta vẫn luôn nghĩ, tại sao căn phòng lại bị bịt kín? Tại sao tường và sàn nhà lại được vé đường kẻ? Tại sao lại có một chiếc đồng hồ quả lắc ở giữa bàn? Và tại sao người đầu dê lại bắt chúng ta phải bắt buộc nghỉ giữa hiệp? Sau một thời gian suy đoán, Tề Hạ nhìn một lượt, không có ngoại lệ, tất cả đều là người dê. Đồng hồ chỉ 1 giờ, trò chơi kết thúc. Người đầu dê chậm rãi bước tới, nói, chúc mừng các vị, các ngươi đã sống sót trong trò chơi kẻ nói dối, tiếp theo ta sẽ đích thân trừng phạt kẻ thua cuộc. Chưa kịp để mọi người phản ứng, người đầu dê rút ra một khẩu súng lục từ trong lòng, xoay nòng súng đặt vào vị trí trái tim của mình, rồi trực tiếp bóp cò. Một tiếng nổ lớn không thể tưởng tượng nổi vang vọng trong căn phòng chật hẹp. Trong không gian kín này, âm thanh khó mà tiêu tan, mọi người đều cảm thấy ù tai. Ngay sau đó, người đầu dê ôm ngực bắt đầu kêu thảm thiết. Tiếng kêu lớn nhanh chóng át đi tiếng súng vang vọng, không ngừng khuấy động trong căn phòng, khiến lòng mỗi người đều cảm thấy ớn lạnh. Người đầu dê vừa kêu thảm thiết vừa nôn ra máu, phải mất hơn 1 phút tiếng kêu mới nhỏ dần, biến thành tiếng rên rỉ đau đớn.